nhỏ trên hạnh phúc. Có bao giờ chúng ta sống được 2 lần hạnh phúc của mình? Bởi vì dù ngày của chúng ta vẫn còn, kỳ hạn của chúng ta chưa đến, nhưng sống trong một kỳ hạn có phải cũng là sống trong sự chấm dứt đã bắt đầu của mình? Vẫn viết đời người là nhiều ngày ngồi ôm thở than, viết vì lười mà nhiều việc còn đang dở dang, viết vì mình hay gan nên đã vỡ tan, viết những tội lỗi đến hết kiếp ta đã lỡ mang. Karma là thứ cứ ví như vòng tròn, ghét miệng thì nói nhưng tình cảm trong lòng còn. Không phải cần thiết nhưng cần biết để mà còn sống hết kiếp, chẳng cần khiếp sợ những thứ hay tò mò ai ơi. Ta đâu có đoán được mai ra sao, chỉ thấp thoáng ngày vòng tay ta trao là những hình ảnh trong ký ức, lục lọi và tìm tòi chỉ thêm phí sức. Thôi cứ để mọi thứ ra đi thật nhanh.